Hi, xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh của mình nha. Hôm nay trời rất là nắng nóng. Hôm nay là ngày 30 tháng 9 năm 2024. Hôm nay mình có đi trồng dặm lại cà phê của mình nha. Sau một thời gian trồng thì cà của mình đã chết một vài cây, thì hôm nay mình đi trồng dặm lại nha mọi người. Bây giờ mình làm cái hệ thống bé tưới cho cây cà phê của mình được tốt nha mọi người. Đấy, các bạn thấy xem mình làm cái hệ thống này có ok không ạ? Đấy, các bạn xem và nhớ cho mình một đăng ký kênh và một like nha mọi người. Bye bye mọi người. Bạn muốn có tiền á thì bạn đi làm thì có tiền. Bạn ở nhà suốt ngày không làm á, không có tiền đâu. Không làm á, không có ăn đâu, thì ăn cực thôi. Vậy đấy. Yeah.